Đúng rồi, có. Rồi, thế thì cơ thể của mình ý, nó là một cái khối to đùng này, thì có phải là nó cũng được cấu tạo từ cái nhỏ không? Đúng rồi, có. Thế thì tế bào chính là từng cái đơn vị nhỏ để tạo nên cái cơ thể của mình, giống như là từng viên gạch để mà tạo nên cái nhà ấy chị. Được chưa ạ? Thì ở đây mình hiểu tế bào là cái đơn vị nhỏ nhất của nhỏ. Được chưa ạ? Để cấu tạo Dạ, nên cái cơ thể chị em mình như này. Mình đang vâng, có vâng. một cái cơ thể như này thì được gọi là một cơ thể. Nhưng để cấu tạo nên cái cơ thể này ấy, thì hàng 70 đến 100 nghìn tỷ tế bào để nó tạo nên cái người mình như này, thì là tế bào chính là cái đơn vị nhỏ nhất cấu tạo nên cơ thể. Rồi, thế bây giờ theo chị thì để cơ thể khỏe thì từng tế bào có cần phải khỏe không ạ? Theo chị Hằng, để cơ thể chị khỏe mạnh ấy thì từng tế bào nó có cần phải khỏe không? Có nghĩa như là những các tế bào đấy là cũng rất là cần để cho nó hỗ trợ cho mình thì nó mới có sức khỏe được. Rồi, có phải là để có cái nhà vững chắc thì từng viên gạch nó phải là viên gạch chắc không? Đúng rồi, có. Chứ không phải là gạch non, gạch phồng, gạch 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 không chắc, đúng không chị? Đúng rồi. Có nghĩa là chị cứ hình dung để có cái nhà chắc, nhà bền ấy, thì từng viên gạch nó phải bền, phải chắc, đúng không ạ? Thế để Đúng cho rồi. cơ thể của mình khỏe thì từng cái tế bào nhỏ nhất nó phải khỏe. Thế bây giờ theo chị thì để tế bào khỏe thì cần phải có những cái điều kiện gì? Theo chị, từng tế thì, bào khỏe ấy, thì mình cần phải làm gì cho nó? thì để mà muốn cần có tế bào khỏe thì mình lại cần những cái dinh dưỡng nó lành mạnh để cho nó cho tế bào cho nó khỏe. Chị nói rất chuẩn. Có nghĩa là để tế bào khỏe thì mình đầu tiên là mình phải cung cấp đủ đúng loại thức ăn cho nó, có phải không ạ? Nó cần bao Đúng nhiêu chị phải đưa vào đủ cho nó, và nó cần cái gì để khỏe chị đưa đúng cái đấy thôi, được không ạ? Thế thì cái điều kiện để cho tế bào của chị khỏe ấy là điều kiện số 1 là chị cần phải cung cấp dinh dưỡng cho tế bào đầy đủ, được không ạ? rồi. Đấy là điều kiện cần, nhưng mà chưa đủ chị Hằng nhá. Để em nhắc lại này, tế bào là đơn vị nhỏ nhất cấu tạo nên cơ thể, được chưa ạ? Để cơ thể khỏe thì từng tế bào phải khỏe, được chưa ạ? Và để tế Dạ. bào khỏe thì việc số 1 là phải cung cấp đầy đủ và đúng loại dinh dưỡng cho tế bào cần. Cái câu trả lời chị vừa trả lời xong đấy, được chưa Ừ. ạ? Nhưng mà đó chỉ là điều kiện cần thôi. Điều kiện đủ là cái hệ thống hấp thu dinh dưỡng nó phải khỏe hay không khỏe. Theo chị đưa được dinh dưỡng vào người rồi, nhưng mà cái hệ thống tiêu hóa, hệ thống hấp thu ấy nó không khỏe, thì cơ thể của chị, cái tế bào của chị nó có nhận được cái dinh dưỡng hay không? Chắc chắn là nó sẽ không nhận được. Rồi, thế suy ra là để tế bào khỏe cần hai điều kiện, đúng không ạ? Điều kiện số 1 là chị phải đưa dinh dưỡng vào, chị đồng ý không ạ? Rồi. Điều kiện số 2 là cái hệ thống hấp thu dinh dưỡng ấy nó phải khỏe, nó phải làm việc tốt, thì cơ thể tế bào của chị nó mới nhận được cái đó, đồng ý không ạ? Đúng rồi. Dạ. Thế thì cái việc hấp thu dinh dưỡng trong cơ thể của chị ấy, của hay của bất kỳ ai ấy, nó sẽ diễn ra ở cái cơ quan nó gọi là hệ tiêu hóa. Và cái chỗ mà hấp thu dinh dưỡng, 90% dinh dưỡng nó sẽ được hấp thu ở hệ thống ruột non. Và em sẽ tả cho chị cái quá trình tiêu hóa trong người nó diễn ra như nào nhá. Đầu tiên có Rồi. phải thức ăn được đưa vào miệng không? Đúng Đúng không? rồi. Sau Rồi. đấy miệng, răng nó sẽ nhai, nó cắt nhỏ thức ăn ra, được không ạ? Thì cái quá trình tiêu hóa ở miệng ấy người ta gọi là tiêu hóa cơ học, là răng nó sẽ nghiền thức ăn ra, miếng thịt to nó răng nó cắn một phát ra thành mấy miếng nhỏ, được chưa ạ? Rồi. Sau đó cái mấy miếng nhỏ nó theo thực quản và nó xuống dạ dày. Tại dạ dày thì bắt đầu các cái cơ quan bắt đầu nó đổ dịch vào, nó tiết dịch vào và dạ dày tiến hành co bóp, đúng không ạ? Cái Đúng đó rồi. người ta gọi là quá trình tiêu hóa hóa học, có nghĩa là nó sẽ cắt tiếp thức ăn ấy thành những cái nhỏ nữa ra, được không ạ? Ở miệng thì cắt nhỏ vừa vừa, được chưa ạ? Và xuống dạ dày thì nó bắt đầu nó tiêu hóa và nó làm cho những cái thức ăn ấy nhỏ nữa ra.
Và sau khi cái quá trình tiêu hóa dạ dày kết thúc thì thức ăn sẽ chia làm hai thứ hai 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 mảng. Đầu tiên là những cái được gọi là dinh dưỡng thì sẽ đổ vào ruột non chị nhá. Sau Rồi. khi mà cơm rau thịt cá mà được tiêu hóa ở dạ dày xong ấy thì nó sẽ chia làm hai. Những cái mà nó sệt sệt bột bột mà nó được gọi là dinh dưỡng nó sẽ được đưa vào ruột non. Là trước khi mà chị làm lòng ngon ấy, chị bóp nó Ừ. cứ ra cái bột bột đấy, chị có thấy Ừ, cái rồi, đấy không? Thì cái có có. đó cái đó nó gọi là dinh dưỡng sau khi được tiêu hóa xong thì nó sẽ được đổ vào ruột non, được chưa ạ? Còn Rồi, chất thải thì nó sẽ đổ vào ruột già và đại tràng để ngày hôm sau làm sao đi vệ rồi, sinh, tống ra hiểu rồi, ngoài, được chưa ạ? hiểu rồi. Thế thì có nghĩa là dinh dưỡng sau khi tiêu hóa xong thì là chính là cái phần mà nó sệt sệt bột bột và nó được đổ vào ruột non, Rồi, được chưa ạ? Thế thì chị rồi. nhìn trên màn hình hộ em nào, nhìn trên màn hình đây này, trên hình nó có 4 cái hình, cho 4 cái khung này này, chị nhìn thấy không? Chị có nhìn thấy Rồi, trên màn hình đó, không? đó. Thế thì cái trên cùng bên phải đây này chị này, cái này nhá, để em sẽ cho chị xem cái này chính là cái ruột non, được chưa ạ? Chị nhìn thấy cái hình em khoanh không? Có rồi, nhìn thấy. Rồi, thế thì cái hình mà em khoanh vuông vuông này chính là cái ruột non. Tức Rồi, là sau khi mà dinh dưỡng được tiêu hóa mà nó thành cái bột bột sệt sệt thì nó sẽ đổ vào cái đường ống này, chính là cái ruột non. dạ, Và chị rồi. nhìn thấy trong lòng ruột non này chính là một trong những cái hệ thống mà người ta gọi là lông ruột, vi nhung mao ruột non. Chị đã từng bao giờ nghe thấy lông ruột hay vi nhung mao ruột non chưa? Chưa. Chưa hả? Hôm nay nghe nhá. Thế có nghĩa là trong cái khi mà dinh dưỡng nó được đổ vào cái ruột non này này thì bắt đầu là trong cái lòng này nó có một cái hệ thống gọi là hệ thống lông ruột, tức là những cái mà nó cái lớp đỏ đỏ này này bên trong lòng nó đây này, chị nhìn thấy không? Hay là người ta minh họa ở cái hình bên dưới đấy, mà nó trông Rồi, nó cứ rậm rì giống như là một cái thảm nhung ấy, chính là rồi, hiểu bên rồi. chính là bên trong lòng của cái ruột non. Thế thì dinh dưỡng mà được đổ vào đây nha, chị nghe này, dinh dưỡng được đổ vào đây thì cái hệ thống lông ruột nó cứ dựng đứng lên như này, thì khi mà những cái dinh dưỡng chị ăn xong ấy thì nó sẽ được đổ vào đây, nó sẽ chui vào những cái khe này. Rồi, rồi, rồi. Chị có nhìn thấy cái bàn tay Rồi, em đang làm không? Được không đó, ạ? rồi. Và dưới cái thành ruột non này này, dưới đây cái bên hình bên trái nó là một cái mặt cắt, và dưới cái thành ruột non này chị nhìn thấy cái phần mà em khoanh màu đỏ không? Bên trái em đang khoanh này Đó, này, đó, thì đó. cái chỗ này là cái hệ thống mạch máu, tức là đây là cái hệ thống lông ruột này, thì ở cái đoạn này chính là hệ thống mạch máu, thức ăn nó sẽ lọt qua đây, được chưa? Được chưa ạ? Và Rồi. bắt đầu ở dưới là mạch máu nó sẽ đón và nó sẽ nhận cái dinh dưỡng này, nó đi nuôi khắp cơ thể, À, đó chưa ạ? Rồi, thế thì cái lông ruột mà cái hệ thống vi nhung mao ruột non này này, nó làm hai nhiệm vụ. Một là thức ăn đi qua như cái này, nó sẽ thẩm thấu xuống cái thành mạch máu này, nó đi nuôi cơ thể, tức là cái chức năng đầu tiên của nó là hấp thu dinh dưỡng đi nuôi cơ thể, được chưa ạ? Cái hệ thống lông ruột đấy. Cái rồi, chức năng số 2 là nó sẽ những cái hệ thống vi nhung mao ruột non, nó là cái nơi để phát hiện ra những cái yếu tố gây hại, độc tố xâm nhập vào cơ thể, nó phát hiện ra và nó chặn lại. Chị hiểu ý này không ạ? Tức là rồi, rồi, tại cái bên trong ruột non này này, nó có một cái hệ thống, một cái lớp gọi là lớp lông ruột non đấy, vi nhung mao ruột non. rồi. Tại đấy nó sẽ làm hai nhiệm vụ. Một là nếu là dinh dưỡng thì nó sẽ hấp thu xuống cái Hấp mạch thu. máu, hấp thu đi nuôi cơ thể. Ờ. Nếu là độc tố thì nó sẽ phát hiện ra và nó ngăn chặn. À. Chị có hiểu chị có đi bao giờ đi sân bay đi qua hải quan không? Có đi qua sân bay, đi qua hải quan bao giờ không? Đi qua cửa khẩu đường bộ bao giờ không? Chưa đi bao giờ. Ừ. Nhưng mà chị nghe là đi qua sân bay, đi qua hải quan là cái gì mà không phải hàng cấm người ta sẽ cho vào máy, người ta soi, người ta cho đi qua, đúng không? Đúng không? Chị xem tivi xem phim ấy, đúng Ừ. không? Đi qua an ninh sân bay ấy là cái gì mà hàng không vi phạm người ta cho đi qua, đúng không? Còn cái gì mà Rồi, người ta phát hiện ra ví dụ ma túy hay là súng đạn cháy nổ, người ta máy là xoay ra, nó phát hiện ra cái nó chặn lại và nó không cho đi qua, đúng không? rồi, hiểu rồi. Thì cái hệ thống vi nhung mao ruột non này nó y hệt như vậy. Chị rõ ý em không? Rồi, rồi, hiểu rồi. Thế theo chị, như nếu mà nó làm hai chức năng như vậy thì cái chỗ này nó quan trọng hay rất quan trọng?
nó là, nếu mà như vậy là nó có hai, ờ, có nghĩa như là nó có hai cái tác dụng, thì nó là, theo như mình nghĩ nó là rất quan trọng. Có nghĩa là khỏe mạnh cũng từ đây mà bệnh tật cũng từ đây. Ờ, Chuẩn tại vì không? là mình cũng có đọc được một bài báo, bác sĩ người Nhật. Ừ. Bác sĩ sống 120 tuổi. Ừ. Tại sao mà sống thọ, là bởi vì là trước tiên là phải làm sạch cái đường ruột. Ừ. Hay quá, hiểu à, bài rồi đấy. Xong là đường ruột thì nó có liên quan đến mạch máu. Ừ. Hay Thì quá. là đường ruột được thì là nó sẽ không ảnh hưởng đến tim mạch, Ừ. thì là nó sẽ sống thọ. Rồi, ok. Rồi, rất chuẩn luôn. Thế quay trở lại nhá. Thì Dạ. em dẫn dắt cái câu chuyện để đến một cái kết luận là có nghĩa là gì? Có nghĩa là cái việc tiêu hóa dinh dưỡng, cái việc hấp thu dinh dưỡng của cơ thể nó diễn ra ở khu vực ruột non. Được chưa Vâng. ạ? chín mươi phần Vâng. trăm dinh dưỡng sẽ được hấp thu ở ruột non thông qua Vâng. cái hệ thống người ta gọi là vi nhung mao hay còn gọi là lông ruột. Được chưa ạ? Dạ. Và tại cái hệ thống đó nó sẽ làm được hai việc. Một là nếu mà là dinh dưỡng thì nó sẽ hấp thu, nó sẽ đưa đi đến nuôi tế bào. Còn nó là cái độc tố, nó là cái thứ gây hại cho sức khỏe thì nó sẽ ngăn chặn. Được chưa ạ? Cho nên Vâng. là cái hệ thống hấp thu ở vi nhung mao ruột non nó đóng vai trò cực kỳ quan trọng. Khỏe mạnh nó cũng từ đây mà ra, mà bệnh tật nó cũng từ đây mà vào. Được chưa ạ? Hải quan Vâng. với Vâng. biên phòng mà biến chất thì sẽ cho buôn lậu với lại cho giặc ngoại xâm vào. Đó, Vâng. được chưa? Thế thì bây giờ Rồi. chị nhìn xuống hai cái hình bên dưới cho em cái. Hình bên dưới, hình bên dưới, hai cái hình bên dưới đây, hai cái hình bên Vâng. dưới này. Rồi, thế cái hình bên phải chính là vi nhung mao ruột non khỏe mạnh, tức là nó rậm rì. Chị hiểu ạ, nó giống như cái nhà mình ngày xưa là có cái chăn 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 nhung ấy, chị hình dung không? Vâng. Đó, thế thì cái hình bên phải chính là hệ thống vi nhung mao ruột non khỏe mạnh, tức là nó rất là rậm rì, thức ăn mà đi vào đây là nó thẩm thấu rất là tốt và độc tố đi vào đây nó ngăn chặn cũng rất là tốt. Nhưng mà bên Rồi. trái, hình bên trái là hình cũng là ruột non, nhưng mà chị nhìn thấy sự khác biệt cái gì? Mình không nhìn thấy, không biệt là không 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 nhìn thấy, thấy cái gọi là cái lông á, Tức là lông nó bị rụng, bị cụp hết rồi. là mình không nhìn thấy nữa. Rồi, thế thì hình bên trái chính là hệ thống vi nhung mao ruột non bị tổn thương, bị tổn thương, bị thì rụng hết lông, bị cụp hết lông, bị viêm, bị loét, bị chảy xước. Đúng không chị? Chị nhìn bên trong là Ờ. nó trơ trụi hết, nó chả còn cái gì cả, mà lại còn nhìn thấy những những cái thứ mà nó rất là mất vệ sinh. Đúng không ạ? Ờ. Đó. Thế theo chị thì nếu như mà một cái hệ thống vi nhung mao ruột non mà nó lại trơ trụi như cái hình bên trái kia thì nó có hấp thu được dinh dưỡng tốt không? Thì nó không có những cái chân thì nó sẽ không không hấp thu được, mà nó sẽ tuột tuột, nó sẽ đi. Nó trôi hết ra bồn cầu. Đúng không ạ? Thế thì với cái việc mà nó tổn thương như này thì nó có ngăn chặn được độc tố không? Nó tổn thương như này thì nó cũng không ngăn chặn được. Thế có nghĩa là cả hai vai trò nó đều không làm được. Đúng rồi. Phải không chị? Theo. Ừ, không làm được. Đúng không ạ? Rồi, thế quay trở lại thì tại sao nó lại bị tổn thương thế này? À, câu trả lời câu hỏi, có một câu hỏi đặt ra tại sao cái vi nhung mao ruột non nó lại bị tổn thương này, thì chị đọc giúp em cái chỗ mà chữ màu trắng ở trên cái phông nền đen của em cái, đọc được không? Đọc to em xem này. Yếu tố bị tổn thương và tác, ờ, Tắc nghẽn. và tác tắc nghẽn hệ vi nhung mao. Thực phẩm có thực cho sức khỏe: nếu thừa, chất béo bão hòa, chất béo chuyển hóa, đường tim, đường tinh bột, đường đường tinh tinh bột, muối, chất phụ gia, chất bảo quản, sự căng thẳng, stress, ô nhiễm, khói thuốc, đồ uống có cồn, cái gì, thuốc chữa Thuốc. bệnh, thuốc trừ sâu, ờ, khi thải độc hại. Rồi, cảm ơn chị. Theo chị thì có ai đang không gặp một trong những cái vấn đề này không?
có ai không gặp Không không? có, Có mình nghĩa nghĩ là là không gì? có. Có Có nghĩa nghĩa là là dạ, nhưng mà gặp một hay gặp hết thôi? anh nó cũng gặp mà, chẳng hạn như ví dụ như là người ở thành thị thì người Ừ. ta sẽ cái ô nhiễm môi trường, khói rồi thì thức ăn có nghĩa như là chất phụ gia, chất bảo quản, Rồi. stress, rồi thì Dạ. gì còn nông dân thì người nông ấy thì là người ta sẽ trong khi đó là nó những cái có và nó cộng tác thêm với thuốc trừ sâu. Dạ. À, đó, thế có nghĩa là đây là người ta tổng hợp lại, và có một điều chị em mình nhận ra là không ai tránh khỏi những cái điều này, đúng không ạ? Và chỉ có là ít hay nhiều thôi, có phải không chị? Đúng không Đúng ạ? rồi. Thế bây giờ kể cả nhà quê hay thành phố thì có ra chợ mà hỏi là thực phẩm có an toàn 100% thì có ai dám khẳng định không? Không có ai. Không có, đúng không ạ? Rồi, thế thì người mình thì có lúc nào buồn hay lúc nào bực tức hay căng thẳng không? Có chứ. Đấy, những cái lúc mà cứ tức bực mới căng thẳng mới lại áp lực như vậy là lông ruột nó bị rụng đấy. Ờ. Cho nên là để mà hạn chế việc rụng lông với ruột đấy là mình có nên bực tức không? Thế thì hiểu rồi thì là phải hạn chế thôi. Rồi, tiếp theo là thế chị có hút thuốc không? Chị có hút thuốc không? Mình thì không, nhưng mà mình không hút thuốc, nhưng mà thường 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 xuyên là ở cận kề với người nghiện thuốc. Thế suy ra thì mình khác gì họ đâu, đúng không chị? Nhưng Thế mà mình chị, mình không hút. dạ, mình không hút thì mình đứng cạnh thằng hút thì khác gì hút. Hút thụ Thế thì đạo. em chả hỏi chị là không rồi. Thế Đúng còn không? thường cận kề nữa. Dạ, thế mình có uống thuốc sâu không chị? Sao? Mình có uống thuốc sâu không? Không uống thuốc sâu, nhưng mà có đeo bình phun thuốc sâu. Mình không uống, cầm cả chai tu thôi nhưng mình vẫn ăn rau củ quả phun thuốc sâu mà, Ừ. đúng không chị? Mình chỉ không uống cả chai thôi chứ Ừ. mình vẫn rau củ quả vẫn có dư lượng thuốc trừ sâu mà, đúng không, đúng không chị Hằng? Đúng rồi. Đó, cho nên là đây là những cái tác nhân khiến cho cái hệ thống vi nhung mao ruột non nó bị tổn thương. Trẻ con có dùng nhiều thuốc kháng sinh không ạ? Trẻ con thì nó dùng nhiều là đúng rồi, bởi vì Vâng. người lớn còn dùng cơ mà, thì trẻ con Vâng. là dùng thì có chứ. thì thuốc chữa bệnh, thuốc kháng sinh là một trong những tác nhân làm triệt tiêu cái hệ thống vi nhung mao này, được không ạ? Đó, Rồi. cho nên là vô vàn những cái yếu tố làm cho cái hệ thống vi nhung mao ruột non nó bị tổn thương, chị Hằng nhá. Rồi. Thế thì khi mà nó bị tổn thương như này ấy, thì thứ nhất là dinh dưỡng nó cũng không hấp thu được, và cái số 2 là độc tố nó cũng không nhận biết được. Bây giờ quay trở lại câu chuyện của người thừa cân béo phì, thừa mỡ, thì người ta có một cái lập luận là vì là người ta hấp thu tốt cho nên là người ta mới béo. Thế thì sau khi học đến cái bài này thì theo chị cái khẳng định đấy đúng hay sai? Theo như mình là không phải. Không phải, bởi vì sao? Bởi vì cái hệ thống vi nhung mao nên nó bị tổn thương rồi, nó không phân biệt được đâu là dầu thừa, mỡ thừa, đường thừa, cho nên nó cho vào hết, được chưa ạ? Thế mà nhập vào hết thì là thừa cân tích mỡ thôi, đúng không ạ? Cho nên cái câu chuyện rất nhiều người là bị thừa cân và người ta hiểu một cách ngây thơ là tôi là đường tiêu hóa tốt cho nên là tôi hấp thu tốt, nhưng mà câu trả lời là hấp thu tốt thì đã không bị béo. Hấp thu tốt nó phải hấp thu đúng cái thứ cơ thể cần chứ, đúng Nghĩa là không? không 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 qua cái nhóm dinh dưỡng này thì không biết được là như vậy, à mà chỉ cơ địa nó hấp thu được thì nó mới béo tốt. Đúng rồi, cứ hiểu ngây thơ là vì đường tiêu hóa tôi khỏe, tôi tốt cho nên là tôi ăn gì tôi để hấp thu được hết, thì câu chuyện là đúng rồi, ăn gì hấp thu được hết nhưng mà không phải do tiêu hóa khỏe mà do cái chỗ hấp thu nó bị tổn thương, được không ạ? Đấy là trường hợp những người bị thừa cân, còn những trường hợp những người gầy yếu thì sao ạ? Những người gầy yếu thì cái chỗ này nó cũng bị hỏng rồi. Ăn bao nhiêu thì có những người, chị thấy có những người mà rất là gầy và ăn cực kỳ nhiều mà không béo không? Đó cũng có. Thì đó, thì đây chính là cái chỗ hệ thống hấp thu này nó hỏng rồi, ăn 10.000 thì được có 2.000, còn 8.000 ra bồn cầu.
đúng không ạ? Đó. Thế thì ngày hôm nay thực ra cái chương trình này, cái bài số 3 này này, bài dinh dưỡng tế bào, nó là bài quan trọng nhất. Nó là bài quan trọng nhất. Chương trình này nó là chương trình làm sạch cơ thể, đào thải độc tố. Còn tăng cân, giảm mỡ nó chỉ là phần thưởng thêm thôi. Khi mà cái chỗ này nó khỏe mạnh ấy thì bất kỳ mục tiêu gì cũng giải quyết được hết. Đúng không chị Hằng? Đúng không anh Sơn? Rồi. Cái chỗ này mà nó khỏe thì giảm cân có dễ không? Nhá. Chỗ này mà khỏe giảm cân có dễ không ạ? Có dễ không Sơn? Chỗ hấp thu này mà nó khỏe, nó nhận biết đúng thực phẩm thì mình có giảm cân có dễ không ạ? Dễ mà. Cái chỗ này mà nó khỏe mạnh thì cái việc mà cơ thể mình nó được ngăn chặn độc tố có dễ không ạ? Dễ. Dễ luôn. Thế nên là bệnh tật thì nó cũng từ cái chỗ này, mà nếu mà nó khỏe mạnh thì nó ngăn chặn được độc tố thì cơ thể của mình tránh được bệnh tật. Có phải không anh chị? Đúng rồi. Cho nên cái câu chuyện là để mà cải thiện sức khỏe hay là để mà kiểm soát cân nặng ấy thì nó đều bắt đầu từ cái đường tiêu hóa này hết. Được chưa ạ? Cho nên cái chương trình này nó chính là cái chương trình đào thải độc tố, làm sạch cơ thể. Và sau khi cái khúc này nó được xử lý xong thì lúc đấy tăng cân giảm cân nó không phải là vấn đề. Lúc đấy cải thiện làn da nó không phải là vấn đề. Cái chỗ này mà nó không hoạt động được thì bao nhiêu độc tố nó nhập vào hết thì da làm sao mà đẹp được. Đúng không À, ạ? Đúng không cả nhà? rồi rồi, hiểu rồi. Mấy cái bà da xấu chẳng qua là trong người nhiều độc tố không chịu đào thải, nhập hết vào. Đúng không ạ? Được chưa? Rồi, thế thì đấy chính là vấn đề của đường tiêu hóa. Thế thì khi đến với chương trình này có phải là mình đang được cung cấp nguồn dinh dưỡng tốt không ạ? Khi đến với chương trình này mình làm được 3 việc. Việc đầu tiên là làm sạch. Có phải là khi đến chương trình này chị Hằng uống nhiều nước hơn không? À, khi đến đây thì mình biết thì là mình uống được nhiều nước hơn, còn ngày xưa là mình không thích uống nước. Chị Hằng, cái chương trình trải nghiệm của chị Hằng sản phẩm là có cái gì? Cái gì? Như nào chị nhỉ, bạn hỏi? chị đang trải nghiệm sản phẩm gì của Herbalife? À, mình đang trải nghiệm của F1 và của trà. Trà thôi, F1 và trà thôi đúng không? Dạ. Thế thì khi đến với chương trình này thì mình sẽ được làm sạch cái đường tiêu hóa này. Và nó có 3 cấp độ làm sạch. Làm sạch sâu kỹ nhất đấy chính là làm sạch bằng lô hội thảo mộc cô đặc. Herbalife nó có một cái sản phẩm gọi là lô hội thảo mộc cô đặc chị nhé. Lô hội thảo Rồi. mộc cô đặc nó sẽ hỗ trợ cho cái việc là làm sạch từng cái khe kẽ, những cái tổn thương trong cái chỗ mà cái đường tiêu, cái hệ thống ruột non nó đang bị tổn thương này này. Thì lô hội thảo mộc cô đặc nó sẽ vào, nó làm sạch sâu từng khe kẽ này, nó đánh bật những cái mảng bám, những cái cặn bã ra khỏi cái này này. Và cái số 2 là những cái ruột non, những cái đường tiêu hóa như này là nó đang bị tổn thương, bị chảy xước. Nó đang bị chảy xước cái chị, viêm loét ấy. Thế thì Rồi. cái lô hội thảo mộc cô đặc ấy nó chính là một trong những cái thứ mà hỗ trợ làm sạch và làm liền vết thương. À, Đó, thì đấy là cái cấp độ làm sạch số 1, đấy là lô hội thảo mộc cô đặc. Cho nên là khi mà trải nghiệm chương trình này ấy, thì chị hãy giúp cho cơ thể của chị có cơ hội sau. Chị năm nay bao nhiêu tuổi? mình năm nay 4 năm. Giúp cho cơ thể chị có cơ hội 45 cuộc đời được làm sạch sâu bằng lô hội thảo mộc cô đặc. Được chưa? Lô hội thảo Rồi. mộc cô đặc của Herbalife nó là một trong những cái người ta gọi là vàng lỏng trong đông y, và nó có cái tác dụng làm sạch sâu, làm liền, xe khít những cái vết xước, vết loét trong đường tiêu hóa. Dạ. Đấy là cái cấp độ làm sạch sâu của lô hội thảo mộc cô đặc. Và cái số 2, làm sạch số 2 chính là trà thảo mộc cô đặc mà chị đang uống. Rồi. Cái trà của Herbalife nó có tính kiềm. Cơ thể của mình ấy, mình đang dư rất nhiều axit, những cái tổn thương trong đường tiêu hóa, thì khi mà mình uống những cái đồ uống mang tính kiềm vào ấy thì nó sẽ làm lành, làm những cái tổn thương. Và đồng thời trà thảo mộc cô đặc nó cũng có cái tác dụng làm sạch và đào thải độc tố. Chị dung không ạ? Đấy là Rồi. mình sẽ làm sạch tiếp một lần nữa là bằng trà thảo mộc cô đặc. Và cái làm sạch một lần nữa đấy chính là nước lọc tinh khiết. Có phải khi đến với chương trình này các chị được hướng dẫn là phải uống nhiều nước hơn không? Đúng rồi, có. Đấy, ngày xưa là toàn xấp nước rẻ để lau xe. Thế bây giờ khi đến với chương trình này là mang xe ra hiệu để xịt rửa. Đúng không ạ?
Thì Vâng. những cái tổn thương này trước khi chị muốn phục hồi nó, có phải là chị phải làm sạch nó không? Đúng không ạ? Trước khi chị muốn khôi phục cái hệ thống vi nhung mao ruột non này, có phải là chị cần phải làm cho nó sạch sẽ, những cái Đúng rồi. chỗ viêm loét, những cái chỗ bẩn ấy chị phải cạy những cái bẩn chị vứt ra, đúng không? Sau đấy Đúng chị rồi. phải làm sạch bằng nước. Sau đấy thì những cái chỗ nào bị viêm loét thì chị giống như kiểu vết thương hở ngoài da thì phải sát khuẩn bằng cồn, đúng không ạ? Đúng. Thì lô hội thảo mộc cô đặc cũng y hệt như vậy. Có nghĩa là gì? Có nghĩa khi các chị đến với chương trình này, đầu tiên đấy là mình sẽ được làm sạch cái chỗ tổn thương, cái hệ thống vi nhung mao tổn thương này. Và sau khi được làm sạch như vậy thì cái lông ruột nó có mọc lại không chị Hằng? Có. Và em Theo như bật mí với chị là tuổi đời của một cái vi nhung mao ruột non là nó chỉ từ 7 đến 10 ngày thôi. Cho nên mới có chương trình làm sạch 10 ngày đấy anh Sơn. Mình được học là chương trình làm sạch 10 ngày. Cái lý do bởi vì cái vi nhung mao ruột non nó chỉ có 7 đến 10 ngày là nó thay mới một lần. chính xác. thế chắc là Đó. nó ăn được ít thì thôi nhỉ. Nó chỉ 7 đến 10 ngày nó thay mới. Đấy là lý do tại sao mà chúng em nói là có cái chương trình làm sạch 10 ngày. Làm sạch 10 ngày thì ăn đúng cái gợi ý mà bọn em đưa ra, chính là chương trình làm sạch. Cho nên đấy, mà bây Vâng. giờ mà ăn mà lại không chuẩn cái gợi ý đấy, có nghĩa là mình đang không làm sạch. Rồi, hiểu rồi, hiểu rồi. Được chưa ạ? Được Đó. rồi. Thế thì khi đến với chương trình này thì đầu tiên là các chị được hướng dẫn cái việc ăn, uống trà, rồi uống nhiều nước, và thậm chí là được sử dụng lô hội thảo mộc cô đặc. Nó sẽ hỗ trợ làm sạch cái chỗ đường tiêu hóa này này, làm sạch sẽ đi, rửa sạch này, tra những cái để làm liền những cái tổn thương trong đường tiêu hóa. Và khi nó được làm sạch rồi thì vi nhung mao nó sẽ mọc trở lại thôi, có phải không ạ? Ok. Và khi nó mọc lại rồi, nó lại rậm rì tốt tươi rồi, thì có phải là dinh dưỡng vào nó lại hấp thu tốt không? Rồi, hiểu rồi. Và độc tố mà đi vào đấy thì nó lại phát hiện ra và nó lại chặn lại cho chị, đúng không? Rồi, hiểu. Thế thì lúc đấy là muốn tăng cân hay muốn giảm cân hay muốn cải thiện sức khỏe, ngăn chặn độc tố, thì lúc đấy là cái cơ quan này nó làm việc một cách tốt nhất rồi. Được chưa ạ? Đầu Rồi. tiên là chị được làm sạch này để cái lông ruột này nó mọc lại. Và sau đấy thì khi nó mọc lại rồi thì bắt đầu nó làm tốt hai nhiệm vụ, đấy là hấp thu dinh dưỡng và ngăn chặn độc tố. Được chưa ạ? Và tiếp Rồi. theo nữa là mình sử dụng dinh dưỡng. Có phải mình ăn ép bột là mình đưa dinh dưỡng không? Rồi. Cái dinh dưỡng này nó có độc tố không? Dinh dưỡng đấy thì nó không có độc tố rồi. Nó có dễ hấp thu không? Nó dễ hấp Nó dễ. thu. Nó dễ hấp thu thì Theo mình. những cái chỗ mà nó đang tổn thương, nó đang yếu này, mà đưa cái đấy vào thì nó có hấp thu được nhiều không? Nhiều. Nó bị tổn thương nhưng mà vì mình đưa dinh dưỡng dễ hấp thu cho nên là nó hấp thu gần như là tối đa, được không ạ? Rồi. Đó. Thế thì khi mà nó hấp thu tối đa dinh dưỡng thì nó lại tái tạo lại những cái tế bào khỏe mạnh, thì lúc đấy là bắt đầu cơ thể của chị nó lại được một loạt những tế bào khỏe mạnh lại được sinh ra, được không Rồi. ạ? Thế thì tế bào khỏe thì cơ thể có khỏe không? Khỏe. Đúng. Để cơ thể khỏe thì từng tế bào phải khỏe, mà để tế bào khỏe thì đầu tiên là phải cho nó ăn dinh dưỡng. Và cái số 2 là phải cái hệ thống đưa dinh dưỡng vào người nó phải hoạt động tốt thì nó mới đưa được dinh dưỡng vào từng tế bào, được không ạ? Và hiện tại là cái thực trạng của mình đấy là đưa quá nhiều những cái thứ mà làm hại cái hệ thống hấp thu, cho nên dinh dưỡng có đưa vào đến nhiều cỡ mấy mà cái hệ thống hấp thu ấy nó đang có vấn đề thì cũng không hấp thu được, đúng không ạ? Vẫn bị tổn thương, vẫn bị độc tố xâm nhập như bình thường, đúng không ạ? Từ cái việc mà nó như vậy cho nên là tăng cân giảm cân nó cũng chẳng dễ, mà cải thiện sức khỏe nó cũng không xong luôn, được không ạ? Cho nên là cái chương trình này nó chính là cái chương trình làm sạch ở cấp độ tế bào, được không ạ? Khôi phục từng tế bào một, khôi phục lại cái hệ thống hấp thu của ruột non, được không ạ? Đó, thì đấy là chính là cái nội dung mà em muốn chia sẻ về cái dinh dưỡng tế bào. Đây này, ở đây ghi rất rõ này, vi nhung mao có vai trò như nào đây này: phân loại và đào thải độc tố, hấp thu dinh dưỡng để nuôi tế bào. Đấy, nó làm hai nhiệm vụ đấy nhé chị Hằng nhé. Tức là cái Rồi. hệ thống lông ruột non đấy, trong ruột non nó có một cái hệ thống lông ruột hay còn gọi là vi nhung mao ấy, thì nó làm hai nhiệm vụ cho chị. Một là nó phân loại và đào thải độc tố, độc tố mà vào phát là nó chặn lại và nó đào thải ngay. Và cái số 2 là nó sẽ dinh dưỡng thì nó sẽ cho qua để đi nuôi tế bào cho chị. Nhưng mà với điều kiện là để làm được hai cái nhiệm vụ này thì cái vi nhung mao nó phải làm sao? Nó phải khỏe, đúng không ạ? Nó phải khỏe mạnh thì nó mới làm được hai nhiệm vụ này chứ, đúng không ạ?
Nhưng mà hiện nay là mình đang phá không thương tiếc cái hệ thống này, có phải không? Rồi. Mình suốt ngày buồn bực tức bực thì là nó cũng phá nó. Mình căng thẳng stress mình cũng phá, mình không ngủ được mình cũng phá nó, mình uống thuốc kháng sinh mình cũng phá nó, đúng không ạ? Mình ăn những cái đồ chiên xào rán nướng mình cũng đang phá nó, đúng không? Mình ăn chất béo anh xấu mình phá nó, anh thì rượu bia nhiều. thì anh phá nó. Anh hút thuốc, khói thuốc vào là anh phá nó, đúng không ạ? Rồi chị Hằng đứng cạnh cái ông hút thuốc thì chị cũng hút theo và chị cũng phá nó, đúng chưa? Cho nên là cơ thể của mình, cái hệ thống hấp thu của mình nó đang có vấn đề, bởi vì mình đang phá. Chính vì mình đang phá nên nó bị tổn thương. Vì nó bị tổn thương nó sẽ không hấp thu được dinh dưỡng và nó cũng không đào thải được độc tố. Từ đó cơ thể của mình rất dễ bị bệnh tật, bởi vì độc tố mà nó xâm nhập vào người thì nó gây bệnh thôi, đúng không ạ? Vì cái hệ thống hấp thu nó không phân biệt được, cho nên là nó cứ đưa loạn xạ vào, cho nên là tăng cân khó kiểm soát. Hoặc là vì cái hệ thống ấy nó bị tổn thương quá nhiều, dinh dưỡng nó không đưa được vào thì cô ăn mãi nó cũng không tăng được cân, được chưa? Rồi. Đấy, cho nên là mọi căn nguyên, mọi cái thứ mà kể cả muốn giảm cân hay tăng cân hay cải thiện làn da hay cải thiện sức khỏe ấy, tránh bệnh tật, đào thải độc tố ấy, đều bắt nguồn từ cái chỗ này, được chưa? Đều phải đi Rồi. xử lý cái chỗ 90% dinh dưỡng này hấp thu ở đây này, chính là cái chỗ ruột non, hệ thống hấp thu của ruột non, được chưa ạ? Khôi phục lại cái hệ thống vi nhung mao ruột non. Thì cái chương trình mà chị đang được theo dõi, chị đang được áp dụng cái này chính là chương trình làm sạch, phục hồi cái ruột non, cái vi nhung mao mọc trở lại, và sau đấy cung cấp dinh dưỡng vào. F1 bữa ăn lành mạnh chính là dinh dưỡng đây. Trà chính là cái thứ giúp cho chị đào thải độc tố, nước lọc chính là đào thải độc tố, có điều kiện uống lô hội vào cho nó làm sạch sâu nữa vào cho em, được chưa ạ? Sau đấy cung cấp Rồi. dinh dưỡng sạch chính là bữa ăn lành mạnh vào, bắt đầu cái hệ thống vi nhung mao này bắt đầu nó phục hồi lại, thì lúc đấy là nó làm tốt được hai vai trò. Dinh dưỡng nó sẽ hấp thu, độc tố nó sẽ đẩy ra, thế là khỏe chứ còn gì nữa, đúng không? Cơ thể mà Rồi. được hấp thu dinh dưỡng thì có phải nó khỏe không? Mà nó được Rồi. ngăn chặn độc tố thì có phải là nó đỡ bị bệnh không? Đúng không Rồi. ạ? Rồi. Đó, từ đó tăng cân giảm cân nó cũng dễ. Cho nên đấy là chị đã được gợi ý cái việc ăn uống theo con số kỳ diệu, và cái gợi ý ăn theo con số kỳ diệu mà chị chấp hành ấy, thì chị mới đang làm sạch cho cái tiêu hóa của chị. Còn nếu mà chị Rồi. đang không ăn như thế là chị không làm sạch đâu, đúng không ạ? Cái gợi ý thiết kế là 2 bữa ăn F1 sáng và 4 giờ chiều là phải ăn cái đó, và em giải thích, em chỉ cho chị Hằng hiểu là đấy là cái bữa ăn F1 chính là bữa ăn cho tế bào. Thông thường hàng ngày mình ăn cơm rau thịt cá thì bọn em hay gọi đấy là thức ăn cho dạ dày, nhưng mà cơ thể mình khỏe là phải tế bào nó phải khỏe. Thế bây giờ mình không ăn thức ăn cho tế bào, ăn toàn cho dạ dày thôi, đúng không ạ? Thế bây giờ mình đang được ăn F1 chính là dinh dưỡng cho tế bào. Dinh dưỡng cho tế bào chính là cái dinh dưỡng mà nó giúp cho từng tế bào khỏe mạnh, nó hấp thu tốt và nó đào thải độc tố tốt cho chị. Thì cái tế bào của mình 8 tiếng nó phải cần một lần. 8 giờ sáng chị ăn bữa sáng thì đến 4 giờ chiều chính là 8 tiếng, là chị phải đưa dinh dưỡng vào cho tế bào nó ăn một lần. Bây giờ mình được đưa dinh dưỡng vào cho tế bào ăn, cái trước đây mình không ăn F1, đôi khi cả ngày mình toàn ăn đồ ăn thô ít dinh dưỡng mà lại nhiều độc tố, cho nên là tế bào nó là vừa thiếu chất, xong nó lại vừa chịu cái áp lực của độc tố, cho nên là nó yếu, nó mệt, nó giặt dẹo, đúng không ạ? Cái khi mà mình đến cái chương trình này là mình được làm sạch này, mình được đào thải độc tố này, mình được hấp thu dinh dưỡng, mà không phải một mà là 2 bữa chị nhá. Cho nên là sau cái bài ngày hôm nay là chị hãy thay đổi bằng cái việc là chị giả bộ nghe em, làm chuẩn cái ăn đúng 1.300 và ăn đúng gợi ý. 3 ngày sau ngày nào cũng đứng lên kiểm tra máy cho em xem có cái Rồi. không khác giả tiền luôn, được không ạ? Rồi. Đó thì Rồi. đấy là cái vai trò của vi nhung mao. Thế thì sau bài ngày hôm nay những điều cần nhớ là những cái này. Thế đầu tiên là tránh, nếu muốn tế bào khỏe thì tránh những cái thứ làm cho nó bị tổn thương, đúng không ạ? Tránh những cái thứ mà vừa nãy chị đọc đấy, được không ạ? Tránh được càng nhiều càng tốt, được không? Rồi. Tránh, Rồi, hiểu rồi. tránh những cái tác nhân làm cho vi nhung mao ruột non bị hỏng, được chưa? Và số Rồi. 2 là khi mà nó hỏng rồi thì phải tìm cách mà khắc phục lại để cho nó mọc lại, được chưa? Có nghĩa là Rồi. nếu mà nó chưa bị hỏng ấy, thì phải bảo vệ nó, tránh đừng cho nó, đừng phá nó, được chưa? Còn một khi mà Rồi. đã chọn phá nó rồi thì phải tìm cách khôi phục lại nó bằng cái chương trình mình đang làm đây này,
Mình đang thực Rồi hiện rồi cái chương trình này chính là chương trình khôi phục lại cái vi nhung mao ruột non đấy. rồi hiểu rồi. Đấy. Và chị nhớ là công nghệ dinh dưỡng tế bào giúp hấp thu nhanh chóng các vi chất dinh dưỡng và là giải pháp cho người kém hấp thu. Có nghĩa là gì? Tất cả những sản phẩm của Herbalife, kể cả trà hay kể cả bữa ăn hay kể cả các loại viên thì đều được gọi là dinh dưỡng tế bào. Chị nhá, dinh dưỡng tế bào có nghĩa là gì? Có nghĩa là đấy là cái dinh dưỡng mà giúp cho hấp thu rất nhanh và hấp thu gần như ngay lập tức. Ví dụ như chị ăn thức ăn thô, cơm rau thịt cá, cái quá trình mà chị tiêu hóa nó phải mất khoảng 2 tiếng sau thì nó mới thành dinh dưỡng chui vào ruột non cho chị. Nhưng mà cái dinh dưỡng F1 ấy hoặc là các cái sản phẩm của Herbalife ấy, người ta đã xử lý xong rồi, có nghĩa là người ta xử lý không cần trải qua cái giai đoạn nhai ở miệng nữa, và cũng không cần trải qua cái quá trình mà nó phải co bóp dạ dày, co bóp quá nhiều nữa, mà gần như nó đã là dinh dưỡng rồi. Mình uống một phát là nó khoảng mấy giây sau là tế bào của mình nó đón nhận được ngay lập tức. Hình dung chưa ạ? Thì đấy chính là rồi cái bữa ăn lành mạnh, người ta gọi là dinh dưỡng tế bào, nó là như vậy. Vì nó có đặc rồi điểm đấy là dinh dưỡng dành cho tế bào, nó chỉ cung cấp những thứ để tế bào cho chị khỏe thôi, nó không cung cấp rồi những thứ gây hại cho tế bào của chị. Và cái số 2 là cái dinh dưỡng đấy nó là dinh dưỡng hấp thu nhanh và hấp thu tối đa. Hấp thu nhanh có nghĩa là mình chỉ cần nuốt vào thôi, vài giây sau là tế bào đón nhận được. Và hấp thu tối đa có nghĩa là gì? Có nghĩa là nếu như chị có cái đường tiêu hóa kém yếu thì chị ăn những cái thực phẩm thô ấy, có khi là ăn được 10 thì chỉ hấp thu được 1 thôi, vì là cái đường rồi tiêu hóa nó bị đào thải hết ra. Nhưng mà với cái rồi dinh dưỡng này thì kể cả đường tiêu hóa bị tổn thương vẫn có thể hấp thu được tối đa, bởi vì nó là dinh dưỡng dễ hấp thu. Được rồi chưa? Đó. rồi Và cái đặc điểm của dinh dưỡng tế bào của Herbalife nó còn có cái tác dụng giúp hỗ trợ đào thải độc tố, làm sạch. Kể cả F1 nhé, không phải chỉ có trà mới hỗ trợ đào thải độc tố đâu ạ. F1 hay bất kỳ một cái sản phẩm viên nào nữa thì nó đều là công nghệ dinh dưỡng tế bào, cho nên đều hỗ trợ làm sạch, đào thải độc tố và trung hòa gốc tự do. rồi Đó. hiểu rồi. Thì chốt lại bài ngày hôm nay nhá, là đầu tiên là tránh những cái thứ mà gây hại cho tế bào, được chưa ạ? Tránh những cái thứ Rồi gây hại cho cái tổn thương hệ vi nhung mao, và nếu như nó bị tổn thương rồi thì hãy khắc phục bằng cách là làm sạch, khôi phục lại và để cho nó tăng hấp thu lên, để cho nó tái tạo những cái vi nhung mao mới để cho hấp thu dinh dưỡng cũng như là đào thải độc tố tốt hơn, được không ạ? rồi Dạ. Đó. Thì đấy là cái nội dung của cái bài dinh dưỡng tế bào ngày hôm nay. Thì không biết là Vân thì tắt cam thì không biết là có theo dõi cái phần nội dung ngày hôm nay không Vân? Em nghe được bình thường ạ? Ừ. Thì em Nghe thấy được thế ạ? nào? Vâng. Em cảm nhận thế nào về Chung em thấy cái gì cũng thế thôi, cứ có nguyên nhân thì phải trị tận gốc thôi. tài khoản, đúng không? Có nghĩa là trị Thì tận cái tế gốc thì bào này tốt cũng hơn là vậy. ngọn. Thì vâng, thì đúng rồi ạ. Ừ. Ngọn thì cái ngọn mình trị ngọn thì coi như là đâu đấy che đi cái dấu thôi, còn thực tế thì cái vấn đề gốc rễ nó vẫn ở đấy, thì đến một lúc nào đấy nó cũng sẽ lại tái phát lại nếu như mà không được điều trị. Chuẩn luôn. Có nghĩa là mình cái giải pháp cái chương trình này là mình khôi phục tận gốc cái vấn đề về Vâng, về về hấp thu, về đường tiêu hóa, thì từ đó mình sẽ cải thiện được những cái ngọn. vâng, Cái gốc mà làm được thì cái ngọn nó sẽ cải thiện, đúng không? Mình mà khôi phục được cái đường tiêu hóa này thì câu chuyện là điều chỉnh mà cân nặng cũng như là cải thiện sức khỏe nó cũng dễ. vừa sức khỏe là nó phải vâng, chăm sóc được, chứ là một cái cây thôi, chăm sóc À, từ gốc thì thì nó mới bén rễ ra được, thì nó mới nuôi được cái ngọn, nó mới tốt được. dạ. Ok chị. Rồi, thế thì bài học của chị Hằng rút ra sau cái buổi ngày hôm nay là gì? Là gì chị Hằng? Mình phải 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 làm sạch cái tế bào, làm sạch cái hệ nhung mao đường ruột Ừ, để cho nó hấp thu hệ dinh dưỡng, nó nuôi cơ thể mình. chuẩn luôn, đúng không ạ? Vâng. Ok. Thế thì em đã giúp cho cả nhà mình xong cái bài số 3.
Và có ai có câu hỏi gì không ạ? Anh chị có câu hỏi gì không? Mình không có câu hỏi.